Có một sự thật mà rất nhiều người biết, nhưng lại giả vờ không thấy. Đó là khi một người phụ nữ bước qua những năm tháng rực rỡ nhất của tuổi trẻ, khi mái tóc bắt đầu có vài sợi bạc, khi những nếp nhăn nhẹ xuất hiện nơi khóe mắt, thì bên trong họ không phải là sự nguội lạnh như người ta vẫn nghĩ, mà ngược lại là một trái tim vẫn còn rất nhiều khao khát được sống, được yêu, được cảm nhận. Và chính vào thời điểm đó, một điều tưởng như trái ngang lại xảy ra, họ dễ bị thu hút bởi những người đàn ông trẻ hơn mình. Không phải ngẫu nhiên, không phải bốc đồng, và càng không phải vì họ muốn khác người, mà bởi vì sâu trong họ đang thiếu một điều gì đó mà chỉ khi có sự xuất hiện của một người trẻ, họ mới bất chợt nhận ra mình đã bỏ quên nó quá lâu rồi. Cuộc đời của một người phụ nữ trưởng thành thường gắn liền với rất nhiều vai trò, làm vợ, làm mẹ, làm con dâu, làm người giữ lửa cho gia đình. Họ đã từng rất dịu dàng, rất mộng mơ, từng có những rung động rất đẹp, nhưng theo năm tháng, những cảm xúc ấy dần bị thay thế bởi trách nhiệm, bởi lo toan, bởi những điều phải làm nhiều hơn là những điều mình muốn. Và rồi đến một ngày, khi nhìn lại, họ chợt nhận ra mình đã sống vì người khác quá nhiều mà quên mất cảm xúc của chính mình. Người đàn ông bên cạnh họ có thể vẫn ở đó, vẫn là chồng, vẫn là người đồng hành, nhưng giữa họ không còn những rung động như trước. Không còn những ánh mắt đầy say mê, không còn những khoảnh khắc khiến tim đập nhanh hơn chỉ vì một cái chạm nhẹ. Tất cả trở nên quen thuộc đến mức vô cảm. Và chính lúc đó, nếu có một người xuất hiện, một người đàn ông trẻ, mang theo năng lượng khác biệt, mang theo sự nhiệt tình, sự chủ động, sự chân thành trong cách thể hiện cảm xúc, thì mọi thứ trong người phụ nữ ấy như được đánh thức. Không phải vì người đó đặc biệt hơn chồng họ, mà vì người đó mang lại cảm giác mà họ đã đánh mất từ rất lâu. Một ánh mắt nhìn họ như thể họ vẫn còn rất hấp dẫn. Một câu nói khiến họ đỏ mặt như thời còn trẻ. Một sự quan tâm đủ để khiến họ cảm thấy mình không phải chỉ là một người phụ nữ của trách nhiệm, mà còn là một người phụ nữ của cảm xúc. Và rồi, điều mà họ gọi là hồi xuân thực ra không phải là quay lại tuổi trẻ, mà là tìm lại chính mình của những năm tháng đã từng sống thật với cảm xúc. Người ta thường đánh giá những mối quan hệ như vậy bằng những cái nhìn khắt khe, nhưng ít ai chịu đặt mình vào vị trí của người phụ nữ ấy để hiểu rằng điều họ cần không phải là sự mới mẻ nhất thời, mà là cảm giác được sống lại. Có những đêm, họ nằm bên cạnh người chồng của mình, nhưng giữa hai người là một khoảng cách không thể gọi tên. Không phải vì hết nghĩa, mà là hết cảm xúc. Họ vẫn làm tròn vai trò của một người vợ, vẫn chăm lo cho gia đình, vẫn cười nói như không có chuyện gì, nhưng sâu bên trong là một khoảng trống ngày càng lớn. Và khi có một người bước vào, lấp đầy khoảng trống đó bằng sự quan tâm, bằng sự nhiệt thành, bằng cách khiến họ cảm thấy mình vẫn còn được khao khát, thì việc họ rung động là điều gần như không thể tránh khỏi. Người đàn ông trẻ không cần phải hoàn hảo, chỉ cần họ biết cách thể hiện cảm xúc, biết cách lắng nghe, biết cách nhìn người phụ nữ ấy như một người phụ nữ đúng nghĩa, chứ không phải một người đã qua thời. Và chính điều đó lại trở thành thứ khiến người phụ nữ trưởng thành không thể dửng dưng, bởi vì càng lớn tuổi, phụ nữ càng không cần những điều phô trương. Họ không cần những lời hứa xa vời, họ chỉ cần một cảm giác rất thật rằng mình vẫn còn giá trị, vẫn còn được yêu, vẫn còn có thể khiến một ai đó rung động. Và đôi khi, chính những người trẻ lại làm điều đó tốt hơn, không phải vì họ giỏi hơn, mà vì họ chưa bị bào mòn bởi thời gian và trách nhiệm. Tuy nhiên, không phải ai cũng đủ tỉnh táo để nhận ra ranh giới giữa cảm xúc và thực tế. Có những mối quan hệ bắt đầu bằng sự rung động rất đẹp, nhưng kết thúc bằng sự tổn thương sâu sắc. Bởi vì không phải lúc nào cảm xúc cũng đi cùng với sự bền vững. Một người phụ nữ có thể cảm thấy mình trẻ lại khi ở bên một người đàn ông trẻ, nhưng điều đó không có nghĩa là họ sẽ có được một tương lai rõ ràng. Và chính ở điểm này, nhiều người phụ nữ rơi vào giằng xé. Một bên là trách nhiệm, một bên là cảm xúc, một bên là sự ổn định đã quen thuộc, một bên là những rung động mà họ tưởng chừng đã mất đi mãi mãi. Không có đúng hay sai tuyệt đối, chỉ có những lựa chọn và cái giá phải trả cho mỗi lựa chọn đó. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, bạn sẽ thấy vấn đề không nằm ở việc phụ nữ thích trai trẻ, mà nằm ở việc trong chính cuộc sống của họ có điều gì đó đang thiếu. Một người phụ nữ được yêu thương đủ, được quan tâm đủ, được lắng nghe đủ, sẽ không cần phải tìm kiếm cảm giác hồi xuân ở một người khác. Họ có thể vẫn rung động trước những điều mới mẻ, nhưng sẽ không dễ dàng bước qua ranh giới. Ngược lại, khi một người phụ nữ đã quá lâu không được quan tâm đúng nghĩa, thì chỉ cần một chút ấm áp cũng có thể khiến họ yếu lòng. Và điều đáng nói là họ không hề muốn điều đó xảy ra. Không ai bước vào một mối quan hệ phức tạp chỉ vì thích. Đằng sau đó luôn là những khoảng trống cảm xúc chưa được lấp đầy, những nỗi cô đơn không ai nhìn thấy, những đêm dài không có ai thực sự lắng nghe.
Và khi có một người xuất hiện, khiến họ cảm thấy mình không còn cô đơn nữa, thì việc họ mở lòng là điều rất con người. Nhưng cuộc sống không phải lúc nào cũng cho phép ta sống theo cảm xúc. Và càng trưởng thành, người ta càng hiểu rằng có những điều dù rất đẹp nhưng không thể giữ. Có những cảm xúc dù rất thật nhưng không thể đi đến cuối cùng. Điều quan trọng nhất không phải là cấm đoán hay phán xét, mà là hiểu. Hiểu để không trách, hiểu để không vội vàng kết luận, và hiểu để mỗi người trong một mối quan hệ biết cách giữ gìn điều mình đang có. Một người đàn ông, nếu đủ tinh tế, sẽ không để người phụ nữ bên cạnh mình phải đi tìm cảm giác được sống ở một người khác. Không cần phải trẻ hơn ai, không cần phải quá hoàn hảo, chỉ cần đủ quan tâm, đúng lúc, đủ lắng nghe đúng cách, và đủ chân thành để người phụ nữ ấy cảm thấy mình luôn được yêu. Bởi vì cuối cùng, thứ mà phụ nữ tìm kiếm không phải là tuổi trẻ của một người đàn ông, mà là cảm giác tuổi trẻ trong chính tâm hồn mình. Và nếu một người đàn ông có thể mang lại điều đó, thì dù bao nhiêu năm trôi qua, người phụ nữ ấy vẫn sẽ ở lại. Không phải vì trách nhiệm, mà vì họ thật sự muốn. Và đó mới là điều giữ được một mối quan hệ lâu dài, chứ không phải bất kỳ sự mới mẻ nào từ bên ngoài. Cuộc đời này, ai cũng sẽ già đi, nhưng không phải ai cũng giữ được cảm xúc của mình. Và đôi khi, điều khiến một người phụ nữ rung động không phải là tuổi tác của người đối diện, mà là cách họ được đối xử. Nếu bạn đang trong một mối quan hệ, hãy tự hỏi, lần cuối cùng bạn khiến người phụ nữ của mình cảm thấy mình được yêu là khi nào? Lần cuối cùng bạn nhìn họ bằng ánh mắt như ngày đầu tiên là khi nào? Và lần cuối cùng bạn khiến họ mỉm cười chỉ vì một hành động nhỏ là khi nào? Đừng để đến khi họ im lặng quá lâu, rồi một ngày nào đó, bạn nhận ra ánh mắt ấy đã không còn dành cho mình nữa. Bởi vì khi một người phụ nữ đã tìm lại được cảm xúc của mình ở nơi khác, thì việc kéo họ quay lại sẽ khó hơn rất nhiều so với việc giữ họ ngay từ đầu. Và nếu bạn là một người phụ nữ đang đọc những điều này, hãy nhớ rằng cảm xúc của bạn là thật, nhưng lựa chọn của bạn mới là điều quyết định cuộc đời bạn sẽ đi về đâu. Đừng đánh đổi tất cả chỉ vì một cảm giác nhất thời, nhưng cũng đừng sống cả đời mà quên mất mình từng muốn được hạnh phúc như thế nào. Hãy tỉnh táo, nhưng cũng hãy đủ yêu thương chính mình. Bởi vì bạn xứng đáng được yêu, không phải bởi một người nào đó bất kỳ, mà bởi đúng người, đúng cách và đúng thời điểm. Và khi điều đó xảy ra, bạn sẽ không cần phải đi tìm cảm giác hồi xuân nữa. Bởi vì bạn chưa từng đánh mất nó. Nó chỉ đang chờ được đánh thức bởi một tình yêu đúng nghĩa mà thôi. Cuối cùng, điều mà một người phụ nữ tìm kiếm chưa bao giờ là một người đàn ông trẻ hơn mình. Thứ họ thật sự khao khát là cảm giác được sống lại những rung động đã từng thuộc về mình, là được nhìn, được chạm đến, được lắng nghe như thể họ vẫn còn là người phụ nữ của những ngày thanh xuân rực rỡ nhất. Và nếu một ngày nào đó, họ tìm thấy cảm giác ấy ở một nơi khác, thì đó không phải là sự phản bội ngay từ đầu, mà là kết quả của rất nhiều ngày tháng họ đã bị lãng quên trong chính cuộc hôn nhân của mình. Nhưng cuộc sống không chỉ có cảm xúc, mà còn có lựa chọn, có trách nhiệm, và có những điều một khi đã đánh mất thì không thể quay lại như cũ. Vì vậy, trước khi tìm kiếm sự mới mẻ từ bên ngoài, mỗi người hãy tự nhìn lại chính mối quan hệ của mình. Liệu chúng ta đã thật sự yêu nhau đúng cách chưa? Hay chỉ đang tồn tại bên nhau vì thói quen? Một cái nắm tay đúng lúc, một ánh mắt đủ sâu, một lời quan tâm chân thành, đôi khi lại có sức mạnh giữ một người ở lại hơn bất kỳ điều lớn lao nào khác. Đừng để đến khi người phụ nữ bên cạnh bạn im lặng quá lâu, rồi một ngày, bạn nhận ra ánh mắt ấy đã không còn hướng về mình nữa. Và nếu bạn là phụ nữ, hãy nhớ rằng bạn xứng đáng được yêu, nhưng cũng cần đủ tỉnh táo để không đánh đổi cả cuộc đời chỉ vì một cảm xúc nhất thời. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm đến mình, hãy để lại một like, một chia sẻ, để nhiều người hiểu hơn về những điều rất thật nhưng ít khi được nói ra. Và đừng quên theo dõi kênh, bởi vì đôi khi chỉ một góc nhìn đúng cũng có thể giúp bạn giữ lại một người trước khi quá muộn.